là tuyển thủ quốc gia đang sở hữu vinh quang tột đỉnh, nhưng giống các đồng đội khác, khi về nhà đón Tết, Quế Ngọc Hải cũng là con, là cháu, là cha, là chồng và vì thế, cũng đều tất bật với các công việc rất đổi bình thường để đón một kỳ lễ lớn nhất năm. Những ngày này tôi vừa về nên dành nhiều thời gian cho gia đình. Trước Tết tôi cũng có đi mua đào, rồi sắm sửa một số thứ trong nhà. Tôi cũng làm khá nhiều việc nhà đấy, như dọn dẹp nhà cửa, trông con. Những việc ấy tôi vẫn làm thường xuyên. Khi được hỏi, đi nhiều ngày liên tiếp như vậy, khi về nhà có bị con quên mặt hay không, Quế Ngọc Hải vui vẻ. May quá là con không quên mặt bố. Bố đi lâu nhưng vẫn nhận ra bố. Cũng cần phải biết, trong năm 2018 và đầu năm 2019, U23 rồi đội tuyển quốc gia Việt Nam liên tục gặt hái được vinh quang ở các giải đấu tầm châu Á và khu vực. Nhưng đánh đổi lại, các cầu thủ và BHL cũng thường xuyên xa nhà dài ngày, hy sinh không ít về cuộc sống gia đình. Về mặt chuyên môn, gần một năm qua đánh dấu sự thay đổi không nhỏ trong cách chơi của Quế Ngọc Hải. Ngay trước khi huấn luyện viên Park Hang-seo về Việt Nam, Hải vẫn đôi khi khiến NHM suy nghĩ về những pha vào bóng thừa mạnh mẽ của mình. Và rồi khi thầy Park về, trong lần đầu tiên triệu tập đội tuyển quốc gia đá với Afghanistan tại vòng loại ASEAN Cup 2019, diễn ra ngày 14 tháng 11 năm 2017, ông đã không cho gọi Quế Ngọc Hải. Thậm chí, thầy Park còn thẳng thắn nhận định không thích lối chơi, đặc biệt là cách Hải hay phản ứng trên sân bóng. Khi ấy, buồn thì tất nhiên có buồn nhưng chán thì không. Vì cống hiến cho đội tuyển quốc gia luôn là niềm tự hào với không chỉ riêng tôi, mà còn với tất cả các cầu thủ Việt Nam. Đó là nguồn động lực để mình thay đổi và cố gắng hơn nữa. Còn nếu mình chán, từ bỏ thì không bao giờ có thể trở lại đội tuyển quốc gia. Mình cần suy nghĩ tích cực hơn, rèn luyện nhiều hơn để có thể trở lại đội. Ngọc Hải hồi tưởng lại cảm xúc của mình cách đây hơn một năm. Đến tháng 3 năm 2018, Ngọc Hải được triệu tập khi Việt Nam đá Jordan và lập tức đá chính. Kể từ đó, Ngọc Hải chiếm được lòng tin của thầy Park, tham gia liền 2 giải đấu thành công của tuyển Việt Nam là AF Cup và ASEAN Cup. Trung vệ xứ Nghệ chính là trái tim hàng thủ của tuyển Việt Nam. Sau nhiều vấp ngã, sau nhiều vấn đề xảy ra trong sự nghiệp, tôi cũng suy nghĩ nhiều và cũng ghi nhận. Mình cũng trưởng thành hơn khi lập gia đình, nên mọi thứ thay đổi nhiều hơn. Một điều nữa, khi tôi lên đội tuyển quốc gia, thầy Park nhắc nhở khá nhiều. Hầu như thầy đều nhắc nhở về phong cách thi đấu trên sân và cách chơi của tôi. Cả thầy Park và thầy Lee cũng đều chỉ dạy nhiều điều về tác phong thi đấu. Tôi nghĩ mình phải có vấn đề gì đó thì thầy mới nhắc nhở như vậy. Tôi nghĩ mình cần phải suy nghĩ tích cực hơn và thay đổi bản thân. Quế Ngọc Hải tiết lộ lý do giúp anh thi đấu trầm ổn hơn, không còn vướng vào các sự cố đáng tiếc trên sân bóng. Trong năm mới 2019, thay đổi lớn nhất của Quế Ngọc Hải sẽ là rời Sông Lam Nghệ An đến Viettel, Thể Công, tại thủ đô Hà Nội. Sự thay đổi lớn này sẽ kéo theo sự thay đổi cho cả gia đình nhỏ của Quế Ngọc Hải. Trung vệ xứ Nghệ tiết lộ về kế hoạch sắp tới của mình và gia đình. Hiện tại tôi vừa gặp đồng đội mới, sau khi về từ ASEAN Cup. Tôi nghĩ mình sẽ cần thời gian để hòa nhập với câu lạc bộ mới. Thể Công là môi trường khá hòa đồng, gồm nhiều cầu thủ trẻ nên sẽ dễ hòa nhập. Còn về chuyện gia đình, tôi nghĩ mình cần vài tháng hòa nhập trước rồi mới tính chuyện chuyển tất cả ra Hà Nội. Nếu mọi thứ ổn thỏa tôi sẽ đón cả gia đình ra ở cùng luôn. Nếp sinh hoạt ở Viettel theo như tôi nói chuyện với mọi người thì cũng khá thoải mái, không có vấn đề gì cần suy nghĩ cả. Về mục tiêu trong năm mới, đặc biệt là vòng loại World Cup 2022, Quế Ngọc Hải cho biết, cá nhân tôi sẽ cố gắng hòa nhập môi trường mới, thích nghi thật tốt và duy trì phong độ.
Năm 2019 ngoài cấp câu lạc bộ thì đội tuyển quốc gia cũng có một số giải. Tôi sẽ cố gắng hết sức để cống hiến cho đội tuyển quốc gia. Ai cũng có ước mơ. Tất cả người dân Việt Nam cũng đều có ước mơ ấy, tham dự vòng chung kết World Cup. Tôi cũng không ngoại lệ nên sẽ cố gắng rèn luyện để thực hiện ước mơ đó của tất cả mọi người. Sau cùng, Trung Vệ Thể Công gửi lời chúc Tết tới độc giả trí thức trẻ. Chúc độc giả trí thức trẻ một năm mới có thật nhiều sức khỏe, thật nhiều thành công.